mẫu thân không thể không khóc. Mẫu thân lại phụ hoa công tử thêm lần nữa. Lần trước là vì phụ dương con, lần này là vì nước tận. Mẫu thân nợ ân tình quá nhiều, dù có mất một đời cũng không trả hết. Tự biết, xin lỗi Quỳnh, thật lòng xin lỗi Quỳnh.